Thay mặt bộ tư lệnh binh đoàn, tôi giao cho đơn vị các đồng chí lá cờ của Tổ quốc. Các đồng chí có nhiệm vụ cắm nó lên nóc dinh độc lập của ngư quyền Sài Gòn. Chúng tôi xin hứa hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đồng chí tư lệnh đã giao. Các đồng chí có quyết tâm cắm ngọn cờ giải phóng trên dinh độc lập không? Xe tăng 390 kích cổ cánh cửa sắt của cổng dinh độc lập. Tiếp theo, xe tăng 843 lao vào cổng chính. Theo nhiệm vụ được giao, tôi rút lá cờ trên xe tăng 843 tiến thẳng vào dinh độc lập, bắt một tên ngư quyền Sài Gòn, dẫn tôi lên số cột cờ. Tên này đã đưa tôi lên bằng đường thang máy. Tới cột cờ, tôi nhanh chóng hạ cờ của chúng xuống và xé ra, giẫm trên dưới chân, nhanh chóng treo cờ giải phóng lên.